ở Việt Nam thì chị gọi em bằng cái tên là Nino, bởi vì là chị biết đến cái tên đó ngay lần đầu tiên mà mình gặp nhau, và chị thấy cái tên đó nó hợp với em lắm. Qua đây xong biết tên Phillip thì không quen lắm. Mình gặp nhau như thế nào nhở? Từ năm 2010, lúc đó thì em đang làm việc với lại anh Thắng. Thì chị đã biết em thông qua anh Thắng, và chơi chung thì thấy rất là hợp tính. Iris với Nino là biết nhau từ lâu lắm rồi, từ hồi mà blog 360 á, mà còn là biết nhau qua đó. Xong mãi sau này mới có các mối quan hệ, thì là mới quen Nino, mới ra ngoài gặp mặt, mới chơi với nhau. And I've met Nino, as I call him, in 2015. We met over the internet, which is like super modern. It's like what people do nowadays. Okay. And yeah, we've been friends ever since. Xưa là Nino ở Việt Nam, Iris thì đi du học ở bên Sinh. Xong rồi là mình mới nhắn chơi thôi, mình nói là Nô ơi đi qua Sinh chơi, học chung với chị, ở với chị nè Nino. Thì mình chỉ nói, cũng không có phải là mình nghĩ là cái gì quá nghiêm trọng, quá nghiêm túc. Vậy mà ảnh xếp đồ, xếp này kia nọ, gom tiền gom bạc, ảnh đi qua Sinh, ảnh ở với mình. One thing that I really liked about Nino, currently still I guess, is the fact that he seems so chill, and he can just catch up with him super easy. You know how some people are just oh, bitch, you never talk to me, bitch, blah blah blah. But it's with him you can just jump back in like a good friend, right? Nino đối với chị thì rất là dễ thương, cực kỳ dễ thương, rất là nhiệt tình luôn. Nhờ cái gì là không bao giờ từ chối hết. Thậm chí là lúc trước á, khi mà em còn nhớ lúc mà mình ở Việt Nam chụp hình là lúc nào cũng ới em ơi rảnh không, hôm nay chụp hoặc là mai chụp cho chị. Nói chung là plan là không có bao giờ lên trước hết. Đùng một cái là thích là cứ ới nhau rồi chụp thôi. Chụp thì lúc đó nói chung là tất cả mọi thứ nó vẫn còn rất là thô sơ đó. Thì em chụp cho chị, xong rồi tự qua nhà rồi tự set background ở bên nhà chị, xong rồi có cái gì quần áo, make up cũng tự làm, lôi đồ tự ra. Nói chung là tất tần tật đều tự hết. Làm xong rồi để cuối cùng đi ra một cái thành phẩm, cho nó là từ cái demo nó ra đến cái final cuối cùng, chung là vượt ngoài sự mong đợi. Nên là đưa cho anh Thắng xem, anh Thắng cũng wow, không ngờ luôn, cô mới chụp đâu vậy em, chụp nhà mình. kiểu như vậy. Cái màn văn màn ở trên sân thượng bên kia, xong rồi lấy tóc lấy đồ che vậy nè đó. Đúng chứ bộ mọi người làm giỡn chơi nhưng mà ăn thiệt. Lần bên công ty, lần ở nhà chị, có bên công ty chị nữa. Cái đó là cái album I Wanna Dance là Nino chụp đó. Bây giờ ai mà có biết đến cái album đó mà có trong tay thì mở ra thì sẽ thấy được. Đúng rồi, chụp xong rồi nó đi luôn. Nhưng mà chị quý ở cái chỗ rằng là em không bao giờ mà cảm thấy ngại phiền khi mà chị tìm đến hết. Những cái ngày tháng bên Sinh á, thì là đối với Iris, mà Iris nói riêng và cả Nino và Iris nói chung, thì đó là những cái năm tháng rất là đẹp của mỗi đứa. Lúc mà ở bên Sinh thì nhiều chuyện xảy ra, nhiều vấn đề xảy ra lắm, rất là vui. Có một cái hôm là hai đứa nó biến thái lắm. Có một cái hôm hai đứa đang đứng đánh răng ở trong toilet á, cái xong rồi mình đánh quá trời đánh, xong rồi mình xúc miệng, mình đi ra, cái nó quay qua nó hỏi mình: ủa chị đánh răng nhanh vậy hả, sao mà răng chị nó sạch được? Cái mình quay qua mình kêu: ủa chứ đánh răng sao em? Cái nó cầm bàn chải, nó đánh khí thế trong miệng, nó nói: đánh vậy nè chị, đánh vậy nè chị. Cái nó phun ra một họng máu luôn. Mà nó kinh khủng, nó biến thái kinh khủng luôn. Phillip他对人脸的辨识能力很强，有一种内建 Face ID 的感觉，就只要大概看过一次这个人，他就可以记得这个人的长相。然后有时候他可能这个人做过什么微整形啊，或是改变不一样的妆容，他也可以很快就发现，这个人哪边不一样的感觉。有一次我们一起看 Netflix 的时候，一个只出现过几秒的灵眼，然后那个灵眼是我们认识的模特，但他只是在背景里面晃过几秒钟而已，但我完全没有发现这个人，他很快就发现出这个人，因为这个人是一个外国人，所以就对亚洲人来说，常常欧美人的脸孔是很难辨认出
到底谁跟谁不一样，有时候都会搞混两个角色的差别。但他在这个能力方面蛮厉害的。One night, me and my friend Ashley went out to the city to do some like photography, and we invited Nino, and he shot us all around like the East Village, near Soho, that kind of stuff, that area. That was so much fun. Those pictures are a hot mess. We looked terrible. We were like shoplifting in the photos. That was like the theme, I guess. We just came up with stuff on the spot, but that was a really fun thing to do. And yeah, he was down, he was game, he's pretty good at it. Also, we shot in, just me and him, we shot in Bushwick, like out in the streets, just like in street shots, being stupid, jumping around. That was around the time I met him at first. Yes, those pictures are like dope. I do still have them saved and look back on it fondly. Phillip 他是一个方向感蛮差的人，甚至是左右不分。有时候你告诉他要右转的时候，他可能必须要停下来思考几秒才可以想清楚哪边是右边。那有时候他可能会转错边，所以一开始我在学粤文的时候，除了第一个会的就是你好跟谢谢之外，就是左转、右转跟直走 ，well fine, well try, 礼堂。为了避免你要给他载的时候方向转错边，必须要学会这几个基本的粤文。One thing I hate about the bitch is he never goes out. I'm like, you want to go out? You want to go to a party? Like, no. And I'm like, okay, whatever. You're lost, baby. But no, like, that's not a reason to hate a person. I get it. Like, going out is exhausting. I actually went out last night, and I'm pretty tired. But you can't tell, right? Nino là bị dị ứng với lại những chất có cồn, thì Nino không uống được rượu bia, không uống được gì hết. Nhưng mà cái lần đó thì là Iris mới nói Nino á là chị với em chơi với nhau lâu vậy rồi, giờ không lẽ em không uống gì chị được một đêm. Thế là cái ngày hôm đó là anh quyết định là anh uống, mà anh này đâu uống được đâu, mà anh uống tan nát cái đêm đó luôn. Cái uống xong cái mẹ ói mà mẹ ói ta kêu bằng mẹ ói banh xác mẹ luôn. Mẹ ói từ phòng khách, mẹ ói vô toilet, mà mẹ ói một cái con người mà ói một cách màu mè. Ói màu mè là sao? Có nghĩa là không tự bản thân mình ói, mà ói là phải có người hầu xung quanh. Các bạn coi như là đứng đầy ở trong toilet á để cho mẹ ói. Mẹ ói xong đợt 1 đúng không? Mẹ ngưng xong mẹ muốn ói nữa thì đưa cái xô ói cũ của mẹ vô, mẹ không ói, mẹ chê. Mẹ nói là giờ phải đi đổ rửa xà bông này nọ thơm mẹ mới ói được nữa. Mà mẹ đang xỉn luôn, mà mẹ được tới vậy luôn. Cái mọi người lại phải đi đổ cái thao đó đi, xong rồi rửa xà bông cái đưa vô mẹ mới ói tiếp đợt 2. Có nghĩa là sau cái đêm hôm đó thì là Nino cũng rất là sợ, và Nino cũng không bao giờ uống rượu bia nữa. Mà các bạn thì cũng quá sợ Nino, cho nên là các bạn cũng không bao giờ bắt ép Nino uống thêm một lần nào nữa hết. 然后他很爱干净，他都是那个主动或是第一个先整理家里或者打扫家里的人。曾经有一次，我们因为我没有丢卫生纸而吵架，就是我用完的卫生纸放在床头旁边的小桌子上面，然后他就觉得说应该要马上拿去丢，但我觉得就是明天早上再丢就可以，因为那是晚上的时候。对，所以我们曾经为了这个白痴的事情吵过架。Mà nó dễ tính tình, dễ chịu. Đi vô trong bếp á, mà làm thì cũng làm, nói chung là cũng đứng trong bếp làm, nhưng mà chỉ đạo với nói với khó chịu á, cằn nhằn, ít xịt. Ăn uống trà sữa là cái điều mà không thể thiếu được rồi. Thì qua đây Nino nó vẫn giữ cái thói quen uống trà sữa đúng không? Hôm qua thì em đã mua cho chị một ly trà sữa, hôm nay một ly nữa nha, tại vì cái đó nó ngon thiệt. Nhưng mà sẽ uống ít đường hơn. Phillip 他对点饮料的要求有点高，我觉得，因为他之前好像有在咖啡厅还是饮料店上班过，所以他对喝的东西算是蛮有研究的。他有时候会要求，你知道店员会调配一些特定的比例，就可能牛奶啊跟茶呀、或是跟咖啡的比例，他觉得希望各是多少，他觉得是最好的。像星巴克那一种就是可以特别要求的，他就可能会特别去讲。Moving to New York
is always a huge like burden, stress on your finances. Like I know living in Brooklyn can be very, very difficult, especially like when we met, like I had been here for 1 year already. He just got here and oh my God, like I can't believe we both have kind of made it. Yeah. Like I still want to be here and he's been here like, well, it's been like 4 years now, I think. Yeah, more than 4 years now. Like they say, if you make it your first year through it, you can do it at anything. And I'm proud of him. And yeah, like you can do anything now. Congratulations. Nếu mà tính ra thì kể từ lần cuối cùng thì đến bây giờ là đã 5 mấy 6 năm rồi hai đứa mới gặp lại nhau. Hồi xưa là hai đứa có làm chung một cái studio chụp hình. Sau đó thì là làm chung danh TV. Rồi Nino có cái cơ hội là được đi Mỹ. Thì là riêng về Nino thì có một cái nét tính cách nổi bật của Nino mà ai tiếp xúc người ta cũng sẽ nhận ra. Và nếu mà càng chơi lâu thì mình sẽ càng thấy cái nét tính cách đó của Nino rất là mạnh. Đó là cái khả năng sinh tồn của Nino rất là cao. Có nghĩa là một mình đến nước Mỹ, không bà con thân thích, không gì hết. Mà anh này thì ảnh là kiểu city boy, ảnh phải sống ở thành thị này nọ, sập sình. Mà ở Mỹ mà sống những cái thành thị như vậy thì là cái nhịp độ sống nó rất là cao, cái guồng xoay nó rất là kinh khủng. Mà để mà sống được ở nước Mỹ mà trả thuế, rồi tiền thuê nhà, rồi ăn uống, tất cả mọi thứ bảo hiểm này nọ là một cái con số khổng lồ. Thì là một mình ảnh đi học, xong ảnh tự kiếm việc, ảnh đi làm để ảnh chi trả cho những cái sinh hoạt phí mà tồn tại được ở Mỹ 5 năm. Hiện giờ là Nino là đang ở New York. Mà mấy bạn biết New York thì nói chung rẻ, đồ đạc, đồ rẻ, thấy khỏe trong người. Mỗi sáng thức dậy mở mắt ra thấy khỏe liền. Đó, mà sống được ở giữa New York. Thì là riêng về Nino thì đối với Iris, cái điều mà Iris ấn tượng cũng như ngưỡng mộ ở Nino là cái sự sinh tồn rất là lớn của Nino. Có thể là Nino đã phải bươn chải từ rất là sớm. Khác với những bạn cùng trang lứa khác của Iris thì Nino là một người là phải bươn chải rất là sớm. Phải đi ra đời, rồi làm, rồi kiếm việc, rồi phải tự lo cho mình, lo cho bản thân này kia nọ. 然后 Phillip 他的做事都很有规律，他可以按部就班的把他自己安排的工作准时完成。他可以早上起来，然后吃完早餐就可以开始工作，然后一做就可以做一整天，就可以慢慢的做事。然后也不太有一些娱乐的消遣活动或者看影集之类的，他就会把他自己安排的工作做完，才会去做其他的事情。那我觉得这个事情很厉害。就像我觉得他能够持续稳定的在 YouTube 发布影片是一个蛮厲害的事情。像我就可能就是半年上一部片就是已經是我的極限的。Rồi thậm chí là khi mà chụp hình xong, cần hình gấp, đêm hôm vẫn có thể kiếm em cho bằng được để lên nhà chọn từng tấm hình, xong rồi cùng nhau ngồi chỉnh sửa. Đó, một người dễ thương như vậy đó. Rồi đùng một cái nó nỡ lòng nào nó bỏ mình đi qua Mỹ. Rồi lúc đó đi chới với luôn, không biết là tại vì là thì em cũng biết tính chị là làm việc thì rất là gọi là coi trọng cái tình cảm, cho nên là khi mình đã làm với ai rồi á thì chị sẽ rất là yêu thích và muốn gắn bó với cái người đó lâu dài. Thì em coi đó, em sống sao, sống được. Ok, cái khoảng thời gian đó nói chung là khá buồn đấy, bởi vì là đi bỏ tôi một mình ở lại, xong rồi tôi phải tự đi tìm một cái ekip mới cho mình. Also about Nino, he's always down to get some good ass Asian food. I don't know if you know this, but we're both Asian. And yeah, he's always down to like go to Chinatown or Koreatown or really anywhere in Brooklyn to get some food. That's, to me, like that's the true sign of friendship, honestly. It's like you're down to get some food. Yes. He's like cooked for me. That's really nice. And I've cooked for him. At least I try. Like you guys have seen, maybe, if you've seen the videos. 然后 Phillip 算是一个很会做菜的人，
所以我一开始本来不知道他是真的会做菜，我本来以为他只会简单的煮一些泡面啊、炒饭啊，或是一些汤面类的那种简单食物。但是去了美国跟他生活几个月之后，因为我们在美国就必须要自己煮东西吃嘛，那他都会是那一个负责煮东西吃的人。他曾经做意大利面、猪肋排，然后汉堡的那种肉饼之类的，就有各种料理。然后他常常会在外面餐厅的时候吃到一个料理，他会觉得说这个东西我也会做，或者喝到一杯饮料，他也会觉得说，这个味道是我调配的出来的。然后就有一种每次都在评论他会的食物，就觉得这个食物好像蛮简单的，就是不难做。所以他在美国跟 Iris 住在一起的那个时候，我们在那时候吃了很多各式各样的越南料理，都很好吃，就是都是他跟 Iris 一起准备的。我觉得他们真的对煮真的是蛮厉害的，就觉得他好像真的对他的厨艺蛮有信心的。但事实上也是真的蛮好吃的啦，我还蛮喜欢吃他做的菜。Also, Nino is very blunt. He will tell it like it is, straight up. That's why I like him though. And yeah, there's not enough people who do that, I don't think. It's like Cardi B and Nino. He tells it like it is. Nino là một cái người mà nếu như 5 năm về trước á, mà để Iris nói về Nino á, thì giữa tình yêu và công việc 100% luôn chứ không phải 99% là Nino sẽ chọn công việc. Tại đối với Nino phải có công việc, phải có tiền bạc thì cuộc sống nó mới ổn định được. Còn tình yêu thì là một cái gì đó có thể có hoặc có thể không đối với Nino. Nhưng mà sau 5 năm gặp lại thì là ngày hôm trước thì Nino có một cái quyết định. Thật ra là Iris biết là trong lòng Nino đã quyết định rồi, nhưng mà chỉ là để nói thêm, để cho có một cái động lực, chia sẻ với Iris để Nino có thêm một cái động lực thôi, là Nino đang đứng giữa một cái lựa chọn giữa tình yêu và công việc. Thì sau 5 năm ở New York, có thể là Nino đã trải qua những cái tháng ngày rất là cô đơn ở New York, những cái tháng ngày mà tận cùng của cô độc, tại vì đâu có bà con thân thích, đâu có ai đâu, bạn bè thì cũng không có nhiều. Thì Nino đứng giữa cái quyết định lựa chọn giữa tình yêu và công việc, thì lần này Nino lựa chọn tình yêu. Đối với Iris mà nói á, tất cả những gì mà thuộc về tình cảm á, mà mình cảm nhận được á, thì mình phải làm, mình phải quyết định, tại vì nó không đến 2 lần. Và có những cái chuyện và những cái người á, nó đến với cái cuộc đời mình là có lý do hết, mình không thể nào mình bỏ lỡ được. Cho nên là Iris thì không nói Nino chọn công việc hay tình cảm, nhưng mà Iris khuyên Nino là nếu như mà Nino cảm thấy đây là cái người đúng đối với Nino và cho Nino cái cảm xúc thật sự, thì hãy lựa chọn cái người đó. Còn công việc thì ở đâu mình cũng có thể tìm được hết, tiền bạc cũng vậy, chỉ cần là mình cố gắng, mình nỗ lực thì ở đâu mình cũng có thể sống được hết. Eo ơi, quý vô cùng, dễ thương cực kỳ luôn, là live show vừa rồi của Nhi á, 10 năm về Việt Nam. Về Việt Nam để tham dự, bởi vì em nói rằng là live show của chị không thể nào mà không có mặt em được. Xong rồi mọi người biết không, về đúng 2 ngày bay về, là trước cái hôm live show, xong rồi sau đó là qua hôm live show là ở lại coi, vừa hết show một cái là đi ra sân bay bay về New York liền luôn. Có ai mà đáng yêu dữ vậy không? Em bảo rằng là live show của chị là cái chuyến đi mà em coi show mà mắc nhất từ trước đến giờ. 然后 Phillip 算是一个蛮善于表达爱的人，他有时候会时不时的，就是没有任何事件、没有任何原因，就会突然跟我说爱你啊什么的。就是在美国的时候，他就会感觉蛮珍惜我们相处在一起的时间，然后也蛮善于表达出他当下可能对我的想法或者对我的感受，算是一个蛮值得我学习的地方。就是我比较少会透过语言去表达，当然每个人对表达愛的方式可能又不太一樣，但是他就是比較善於透過語言去表達他內心的感受。Qua đây thấy được cuộc sống của em ở bên này lúc nào cũng vui vẻ, hạnh phúc, có bạn rất là nhiều bạn ha. Đó là một cái điều mà chị nghĩ rằng là nó đúng với lại dự định và ước mơ của em. Còn anh chị ở đây thì lúc nào cũng vẫn
tiếp bước ủng hộ và sẵn sàng để chờ đợi Nino quay về. Nếu như mà ở bên New York có ai đó làm cho em buồn thì anh chị ở Việt Nam luôn luôn giang tay chờ đón. Rồi, hết rồi đó, mà nó chưa đem bánh bò ra nó dâng cho ăn nữa. Mà nó nghĩ là mình nói vậy nó 2 tiếng đồng hồ hay sao á. Nó điên rồi. I'm done! How do you stop this?